Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại. Cũng như thường lệ, hôm nay tôi tiếp tục chia sẻ cho quý vị và các bạn biết cái cách thay thế cho chiếc điện thoại Oppo F5 một cái màn hình mới. Thì chiếc điện thoại này đã bị rơi rớt và văng luôn cái màn hình ra ngoài luôn các bạn. Thì qua đây thì tôi cũng hướng dẫn luôn cho các bạn biết cái cách để mà thay thế màn hình một khi chiếc điện thoại của mình đã bị hư màn hình hoặc là như thế này các bạn. Đó, nó đứt luôn cái cổng cáp, cổ cáp của màn hình ra ngoài luôn rồi các bạn. Thì nếu như mà chiếc điện thoại của các bạn rơi rớt mà nó bể màn hình mà nó không xúc như thế này thì các bạn phải dùng cái khò, cái sấy tóc để chúng ta khò cho nó nóng, rồi chúng ta thực hiện tách màn hình ra khỏi cái thân máy bằng cái lưỡi lam nhỏ như thế này nha các bạn. Các bạn cắt xung quanh viền màn hình, cắt cái keo đó. Với những chiếc điện thoại mà nó rất bể màn hình như thế này thì chúng ta thực hiện thay màn hình rất là dễ dàng. Đó, thì qua video này thì mời các bạn cùng tôi thay thế cho chiếc điện thoại này một cái màn hình mới. Qua video quý vị và các bạn thấy hay, thấy hữu ích thì hãy nhấn đăng ký, nhấn like và chia sẻ để ủng hộ. Việc đầu tiên thì chúng ta tháo cái máy này ra thì chúng ta phải lấy cái khay sim ra nha các bạn. Rồi chúng ta thực hiện tháo cái thân sau của chiếc máy ra. Chúng ta đưa cái móng tay vào ngay cái khay sim này, ngay cái lỗ khay sim, chúng ta tách nó dễ dàng hơn. Đó, các bạn làm thao tác như tôi này nè. Tháo nó cũng rất là dễ dàng nha các bạn. Rồi chúng ta tách ra như thế này thì chúng ta hãy từ từ hãy lấy cái thân sau, cái nắp sau của máy ra nha. Ở đây nó có một cái dây cáp phóng phím của vân tay đi vào đây thì chúng ta phải tháo nó ra, tách nó ra. Đây, chúng ta tách ra như thế này nhé các bạn. Gỡ cái nắp bảo vệ nó, cái chốt khóa đó các bạn. Rồi, chúng ta nó xúc ra luôn nha bạn. Nó như thế này nè các bạn. Chúng ta gỡ cái siêu đó ra thì chúng ta, nó nằm như thế này thì chúng ta tách nó ra như thế này. Đó, rất là dễ dàng các bạn. Rồi như vậy thì tôi cũng đã tháo được cái nắp sau của thân máy ra nha các bạn. Để lấy viên pin ra ngoài thì chúng ta thực hiện tháo hai con ốc này ra. Rồi tiếp tục các bạn tháo cái nẹp này ra này các bạn. Chúng ta đưa cái mũi nhíp vào đây và chúng ta lết nhẹ nó ra như thế này. Rồi đây là cái socket của cái chấu pin các bạn. Chúng ta gỡ nó ra. Rồi chúng ta thực hiện lấy pin ra ngoài luôn các bạn. Các bạn lột ra như thế này và các bạn kéo mạnh cái viên pin ra nha. Rồi các bạn lột ra như thế này. Đó. Thì chúng ta dán cái lớp ni lông lại cho viên pin nha các bạn. Và chúng ta dán lại như thế này. Rồi, chúng ta để viên pin qua một bên đi. Và đây là cái socket của màn hình, nó đi vào đây này. Cái đoạn này nó bị đứt rớt mất luôn các bạn. Các bạn tháo được cái màn hình ra ngoài thì nếu như trên cái viền này nó có keo dơ thì chúng ta buộc phải làm vệ sinh cái này nhé các bạn. Các bạn hãy làm vệ sinh sạch sẽ xung quanh cái đường viền này cho nó sạch, rồi các bạn này đưa màn hình mới vào để chúng ta test nha. Và bây giờ chúng ta lấy màn hình mới, chúng ta test cái độ sáng màn hình và cái độ nhạy của cảm ứng màn hình mới nó chạy như thế nào nhé các bạn. Trước khi vô keo thì các bạn nhớ hãy test kỹ cái màn hình nha. Đây, các bạn gắn socket màn hình vào đây. Các bạn để cho nó ngay, socket nó ngay với nhau, rồi các bạn đè nó sập xuống. Đó, các bạn
thực hiện như thế này. Rồi các bạn biết cho pin vào. Bây giờ chúng ta cho máy khởi động để chúng ta test cái màn hình mới nha các bạn. Rồi như vậy thì máy đang khởi động các bạn. Rồi như vậy thì máy đã khởi động xong và màn hình lên rất là đẹp nhé các bạn. Để kiểm tra độ sáng màn hình. Đây màn hình độ sáng này các bạn. Rồi như vậy thì cảm ứng chạy rất là ok nhé các bạn. Rồi như vậy thì bước kiểm tra màn hình thì ok nhé các bạn. Bây giờ chúng ta tháo màn hình ra để chúng ta vào keo cho cái màn hình mới hít chặt với lại dính chặt lại với cái thân máy nha các bạn. Bây giờ tôi thực hiện vào keo cho cái màn hình, cho cái sườn máy nha các bạn. Đây là keo tôi đang sử dụng để dán màn hình. Đây, các bạn bôi keo đều vào đây. Như vậy là việc bôi keo vào đã xong nha các bạn. Bây giờ chúng ta cho màn hình mới vào. Các bạn nhớ để cho cái socket này nó ngay với lại cái bo mạch, trên socket trên bo mạch thì chúng ta để ngay đó rồi chúng ta đè mạnh nó xuống. Rồi bây giờ chúng ta cho viên pin vào để sập cái socket của viên pin xuống nha các bạn. Rồi bây giờ trước khi cho cái nắp lưng vào thì chúng ta cho máy khởi động. Rồi như vậy thì máy đang khởi động. Trong quá trình máy khởi động thì chúng ta tiếp tục ráp những cái nẹp bảo hiểm những cái socket này nhé các bạn. Tiếp theo chúng ta cho cái dây nút home, nút phím vân tay vào đây nha các bạn. Gắn socket nó vào đây. Rồi tiếp tục ta gắn cái miếng bảo hiểm này vào đây. Rồi chúng ta cục cái nắp sau vào nữa là xong rồi các bạn. Cho khe sim vào nhé các bạn. Bỏ khe sim vào, máy nó khởi động lại các bạn. Ok, như vậy là máy đã hoạt động thành công nha các bạn. Tôi đã thực hiện thay thế cho chiếc điện thoại Oppo F5 này một cái màn hình đã thành công. Qua video cảm ơn toàn thể quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Chúc toàn thể quý vị và các bạn thật nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và hạnh phúc. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong video tiếp theo. Bước cuối cùng chúng ta cột cái dây su vào nữa là xong rồi các bạn. Chờ keo khô 20 phút sau, chờ keo khô thì chúng ta tháo dây su ra nha.